Today is June 11th, 2019. We're here in the home of Nam Nguyen, interviewing him for the Houston Asian American Archive. My name is Stephen Lloyd. My name is May Lebron. And Mr. Nguyen, let's start off with where and when were you born? Sinh năm nào? Sinh 1954. He was born in 1934. And where was that? Ở đâu? Sinh ở đâu? In Vietnam. In Vietnam. Right. So, Anh lớn luôn nghe được. where in Vietnam? Việt Nam nhưng mà tỉnh nào? Saigon, In Vietnam. Saigon, Vietnam. What was Saigon like back then? Lúc đó Sài Gòn nó làm sao? Lúc Sài Gòn trong tình trạng chiến tranh. Năm 34 thì làm sao? Năm 34 lúc đó thì ở Sài Gòn lúc đó thì còn phôi thai, rất là yên tĩnh. Saigon at that time very quiet and not too many people. Did you have how was your childhood in Saigon? Let's say again. How was your childhood in Saigon? Đời thơ ấu của anh khi ở Sài Gòn làm sao? Anh nói lại Lúc nhỏ đó, quãng đời thơ ấu đó. thơ ấu thì từ nhỏ tới lớn thì đi học thôi, không phải nữa. He attended school in Saigon and nothing else, nothing special. Where did you go to school? Đi học ở trường nào? Học ở trường ở làng, rồi xong lên tới trường tỉnh, rồi xong lên tới trường trung học là Biệt Trí. First of all, he attended school at his village, and then go to high school. No, go to grade 5, 4. He attended school at the town. What time is that? Tỉnh nào? Trường Patriot, trường Nguyễn Chí. No, ở tỉnh á. Ở tỉnh Gia Định. At Gia Đình towns, and then he attended high school at Petrosky. That's a very famous high school in Saigon. Đến thì Gia Đình đi Sài Gòn đi xem Saigon. What did your parents do for a living? Bố mẹ lúc đó làm cái gì? Bố mẹ của anh lúc đó Bố tôi là người nhà làm về nông trại. Còn mẹ tôi là farmer. His parent is farmer. What sort of principles did they raise you up on? What do you mean by principle raised on? Make it clear for him. I guess values. Yeah. Value. Bố mẹ có nghiêm khắc với anh không? Nghiêm khắc không hả? Có đánh đòn không? Không nghiêm khắc nhưng mà rất là kỷ luật. Gia đình rất là có giá trị. His family, his parents very disciplined with him. Very disciplined. What sort of food did they cook at home? What sort of what? Food? Thức ăn gì? Tưởng tượng là ở trong nhà dùng thức ăn như thế nào? Ăn cái gì hả? Thịt, cá, rau, cỏ hay sao? Ăn thì bất thường thôi. Lúc đó thì lúc mà tôi mới sinh ra ở đó thì cái cần đó như giữ là từ về quê mà. Từ thứ ra rồi ăn cá chi rồi rau cải rồi trái cây rồi nó có nhiều. Yeah. He said that during he living in his village, his family get vegetable from the garden, what they grow, and the fish in the pond or something like that. Anh có thể nói tiếng Anh được. Yeah. What was your experience in high school? Có những kinh nghiệm gì mà khi học ở trung học không? Ở trường Patriot? Trong lúc đó thì bắt đầu chiến tranh khi mà học thì năm 1947, 45 tới 47 đó thì lúc đó chiến tranh bắt đầu có xảy ra rồi đến giữa đồng minh đến Nhật.
thì thi chiến đó. Thì lúc đó thì tôi học ở bên Trung Ký, rồi tôi lúc đó còn Pháp nó đô hộ, thì người Pháp nó mới vào đó nó đánh nó bắn chết người trong trường học, rồi nó chết anh Trần Văn Ơn đó, Văn Ơn đó là anh học trên tôi một lớp, năm thứ ba, tôi học năm thứ hai bên Trung Ký. Thì khi buổi trưa đó họ đến thì họ lên nó bắt ở ra, rồi nó nói rằng nó nói với người công an đó, nói với ông với một người sếp của nó là Tây và Kobe Ilela, tức là ông ơi nói đề thì dắt cho cháu đưa ra, thì chúng tôi thấy dẫn đưa ra vậy bắt gói đi ra, thì ra tới ngoài công trúc cổng trường thì tôi nghe hai tiếng súng bắn, thì ở trong này nghĩ là bắn ảnh, rồi tan học bỏ trường học bỏ nó hết, tan học ra đâu kéo ra coi, thì tụi nó cứ kéo đi, nhưng mà nó nói là nó không bắn gì hết, nhưng mà 2 ngày sau thì là hay tin là anh chết, nó nói ông chết đây là ông Thắng, đó là cái hành động pháp, vì thế cho nên tôi chống pháp rất nhiều, đó là xảy ra chiến tranh trong từ năm 1977, đó là tôi bắt đầu có lớn tuổi rồi, cũng 14 năm tuổi rồi, thành hiểu biết được, rồi là mình vào trong cái việc đấu tranh chống pháp. Yeah, he said that during the years he attended high school in Saigon, that is during the World War II, almost end, and the South Vietnam still under the colonization of French, and he experienced when a French troop go to his class and kill, says one student, one friend, and then his friend was killed by French, and then at that time he was 14 or 15 years old, and he understands that the love of the country, what does that mean, and he began to have the idea how to fight with the colonization. So what did you do after school? Khi mà học xong trung học, ông làm gì? Tôi học lúc đó thì chưa có xong trung học, bể bãi khóa, rồi mới qua một cái trường khác. Trường khác là trường Việt Nam học đường, ở số 38 đường Jean Nico, vì bên ký đóng cửa dài lâu lắm, thì qua đó học xong rồi khi tôi học tới nửa chừng thì tới năm bị động viên đi lính, tôi lúc đó thì tôi học thì mới có thi lập bằng tú tài 1 thôi, một của Pháp thôi, rồi khi động viên là bằng 1954, là động viên 53, 54 là động viên lưu. After his friend was killed by French, the school closed, and the whole student have to move to the other school. And he attended 1 or 2 years there. And after she passed the exam, the so-called baccalaureate one, he was drafted to the military in 1954. Vì bắt lúc học bộ phần 1 thôi mà chưa được phần 2, nhưng bắt tôi đi vào đó vào khóa 4 tôi Đức, trường chỉ ở đó. Rồi vô đó thì tôi thấy vì tôi là con trai trưởng trong gia đình 9 người, thì mấy người nói tôi xin đi, xin đưa về, thì xin được, thì tôi xin rồi sau đó cũng muốn nhờ mọi người mà bạn Pháp, người Pháp, ông đại tá đó, ông làm cái coi một cái thành, cái bằng thành Đông Năm đó, Exxon đó, ở chỗ đó làm việc đó, làm part time đó, ông mới xin cho tôi đi về. Thì ông đại tá cảm, ông chưa được cho phép về, nhưng tôi về có 2 tháng sau, 2 tuần lễ sau rồi đi học lại, nó bắt vô lại luôn.
là vấn đề của thành ra đó là tổng động viên cái mobilization Việt thành là không bỏ được. Lúc đó cái khóa 4 tới trên 2.000 sinh viên lập vô, lúc đó tôi kẹt đó, thầy phải học luôn rồi. He said that because his family have a very lot of children. He have 9 brothers and sisters, so he can omit, cannot go. He made permission out of the army at that time, not to be drafted. But only 2 months. That is general. Gọi là cái gì? Động viên là cái gì? Mobilization, general mobilization, and he come back to the army again. Okay. How did you feel about getting drafted? Khi mà bị động viên, ông cảm thấy thế nào? động viên thì phải đi chứ. Buồn không? Có buồn không? Buồn chứ, học nữa chừng ngồi. He said because he said that he was sad because he's not complete his high school. That is grade 12. Vì mẹ tôi đó, gia đình tôi muốn cho tôi tất cả con học thành tài hết, nhưng mà mẹ tôi nói rằng đứa nào học mà không có chú tài toàn bằng coi như không có học. Thì tôi chưa để thầy đùa đi đùa lắm. And he said that his parents want the children have to complete the high school. And you know that his brother is a doctor here. So what were some of your experiences in the military? Có những kinh nghiệm nào ở trong lính không? Đâu? Có những cái kinh nghiệm nào khi anh ở trong lính? Xong nghĩ sao? Không, ở trong lính. Trong đời lính đó. Trong đời lính. Là trong đời lính thì tôi khi ra trường thì tôi được họ tôi xin vào cái ngành không quân, nhưng mà ông hội trường không bắt đầu làm lý cho, nhưng mà sau khi thi ra trường đó thì họ thấy tôi giỏi về tác chiến, vì coi trong cuốn sách của đọc cái gì con ba đó là tập tác chiến đó, thì tôi biết rất là tất cả về cái chiến lược đó. Đó thì nếu một chiến pháp rồi thì vì tăng cường pháp nó coi cái đó thấy thì nó muốn tôi làm huấn luyện viên để là phải dạy lại. Thì còn nó nói rằng mà một người phi công thì ai cũng làm được, một huấn luyện viên có kiến thức và thì phải là huấn luyện viên, thì nó cho nó là huấn luyện viên thì tôi không chịu. Huấn luyện viên ngay từ khi mới ra trường. Ra trường thì là đi học lớp khác đi học lớp huấn luyện viên, instructor, lúc đó instructor quan trọng lắm. Cái gọi là gì? Instructor. Because during the training in the base, he was very skilled in tactics, how to fight. So the government want him to be the instructor in the base, military base. How long after being drafted was that you became? Từ cái lúc mà từ lúc bị động viên cho tới lúc mà thành huấn luyện viên là bao lâu? Trong khoảng mấy động viên thì học khoảng trên 6 tháng ở trên Thủ Đức. Ra trường rồi thì cái lớp huấn luyện viên 2 tháng rưỡi nữa để lấy cái bằng lên huấn luyện cũng được. Lúc đó thì huấn luyện thì cái tình hình nó thay đổi là giữa cái quân đội mà 10 do người Pháp tổ chức sắp triệu của Mỹ vào năm lúc đó Việt Nam chứ năm 7 đó, Việt Nam đó thì tôi đi học Mỹ. Sang Mỹ học. Tôi ra trường thì dạy về tôi dẫn huấn luyện ở trên trung tâm huấn luyện Quang Trung đó. Sang Mỹ không? Quang Trung Training Center đó, lúc đó là dạy cái sĩ quan từ cái phương thức đấu tranh chiến tác chiến bằng thêm Pháp sửa của Mỹ. Thì tôi huấn luyện tại đó, huấn luyện tại trên Quang Trung đó khoảng ba khóa rồi dạy đó thì cho tôi học Mỹ, đi sang Mỹ là học chiến sư Mỹ. He was in training camp for 6 months and 3 months for training to be an instructor.
and then he touched there for 3 classes in the official training, and then he allowed to go to the U.S. for study. Oh, okay. Tức là sang Mỹ năm nào? Tôi đi 1957 ở Fort Benning, Georgia. Fort Benning, Georgia. He went to the U.S. in 1957 at Fort Benning, Georgia. What was that like? How did you like Georgia? Tôi học nó khoảng gần 1 năm, 10 tháng. He was there for almost a year. Bằng 2 lớp, một lớp về tác chiến, một lớp về chuyển vận. Anh nói tiếng Anh đi, mấy cái danh từ. Đó là bằng for training with the Fort Benning, for infantry and the supply courses. Both of them about almost 10 months in the Fort Benning, Georgia. Yeah. And after that, I come back to return to Vietnam. I go to the battlefield. Sau đó thì tôi trở về thì muốn người huấn luyện viên đó phải có chiến tranh. Chiến tranh muốn biết cách phải dạy người được thì tôi được bổ nhiệm đi ra về Bến Hải với khách. Gần 1975, năm 7 về xong đi ra Bến Hải. Cái Bến Hải nó gọi là cái gì? Đó là DMZ cơ, Bến Hải đó. And after he left the U.S., they sent him to the battlefield immediately. Tôi ra sư đoàn khinh chiến 16. Yeah. Được cái bằng 16 Light Division, Infantry Division at in DMZ. Divided into North and South, DMZ. Right. I worked there and fighting every day. Lính mỗi ngày đó. Tôi đến giặc ở đó, tôi đi qua rất nhiều vùng, đi qua bên Khe Sanh, Lao Bảo, Việt Xá, đi Tôn, rồi sao ở lưới rồi, đúng giặc rồi. She attended a lot of battlefield there. Và tôi bị 2 lần bị thương. Nhưng mà lúc đó là anh là đóng vai gì rồi? Sĩ quan gì? Lúc đó là anh là trung úy. Yeah, lieutenant at that time. So you got back to Vietnam in 59? 58, about 58. Okay. I fought in along the border, Cambodia and Laos, and since 1975 until 1957 to 1959. Okay. What did you? In the border. Right. Into Laos, you said? Yeah, in the border of Vietnam, Laos, and Cambodia. Right. The fighting there is the battlefield there. And you were in the military until you left in the 70s? Cậu ấy hỏi là anh ở trong quân đội tới năm nào? Tới năm nào? Tới năm 1975. At the end of the war. What were some of your experiences as the war escalated? Experience during the war? Yeah. Hơn 2 năm được quân đội. Nói là he attended about 22 years in the military, và ông ấy hỏi là có những cái kinh nghiệm nào? Ôi, kinh nghiệm rất giặc thì nhiều lắm. A lot of experiences. Cả 4 vùng chiến thuật, vùng 1, vùng 2, vùng 3, 4 trường rất giặc hết. He said that he went to every corner of the country, everywhere in the South Vietnam to fight. Và tôi cũng huấn luyện đánh giặc giỏi cho người ta. Cái tổ chức Biệt Động Quân đó là tôi huấn luyện đầu tiên nhất. Biệt Động Quân là cái gì? Biệt Động Quân là commando đó. He said that fighting and then train for officer, like train for commando officer, how to fight, something like that. Đó là đơn vị tôi tổ chức huấn luyện đầu tiên lính giặc rất giỏi là lính hành động nhiều sư đoàn. Yeah. He said that he trained a lot of officers in Vietnam. Yeah. What was the mindset of most of the soldiers you trained
What? Would you say that they were the soldiers enthusiastic about their efforts? Let's see. I guess so. Like, what was their attitude? Attitude of the officer, the warrior. Tất cả những cái sĩ quan được ông huấn luyện, họ có cảm ơn không? Họ cảm thấy như thế nào đối với ông? Tình cảm của họ đối với ông? Câu đó là huấn luyện cho những người mà đi đánh giặc thì họ tin tưởng rằng cái người đó đã biết đánh giặc, biết chiến trường thì không có sự sơ hở, bớt ít sự sơ hở thì nó rất ghê rồi tôi. Điều huấn luyện rất là mà và các đơn vị là mà biên đội quân đó ra đánh những thắng hết biệt đội quân. He said that every officer believed in him because he's a good instructor, and what he say, they apply in the battlefield, and they feel so good. They do appreciate him a lot. Great. Với một cái câu mà chúng tôi nói rằng để cho họ chịu khó học đó, tức là chiến trường bớt đổ máu mà khi bị đổ mồ hôi nhiều ở trong chịu khó học, tập dượt nhiều, huấn luyện nhiều, đổ mồ hôi nhưng mà bớt đổ máu ở chiến trường. Theo nghĩa đó tức là chiến trường đổ mồ hôi. Anh nói tiếng Anh xem nào. Tôi nói là training a lot of mồ hôi nhưng mà ít đổ máu, ít chết. More sweater and less blood in the battlefield. More sweater in the training camp than less blood in the battlefield. That's the way he talked to them. Vì nói cái chiến tranh đó, huấn luyện của chiến tranh đó, đánh giặc đó, thì có nhiều phương thức lắm, vừa rất nhiều môn lắm. Đánh giặc như là tấn công, phục kích, mở đường, vượt sông, bờ biển. Nói tiếng Anh với anh ấy. Okay. The all the training very difficult. There are many different ways. Category. Basically, you have to open road, you cross the border, okay, and you attack and fighting in the city, in the village, and jump from an airplane. Okay, do many things. We have to with good training to deliver good training for the student. They save their blood in the battlefield. Yeah, that's why they believe me into that. So that most of the unit I trained them, they believe that. Because I 2 times wounded in the battlefield. I get some experience and to transfer this experience to them. Yeah. How did Saigon and I guess Vietnam as a whole change from your childhood to when you were in the military? How Saigon changed Yeah. during the war? Yeah. Sài Gòn thay đổi như thế nào trong thời gian chiến tranh? Sài Gòn, thành phố Sài Gòn thay đổi. Tại Sài Gòn thì nói là chiến tranh thì Sài Gòn cũng chiến tranh luôn, nhưng mà chiến tranh là sau khi mình gần 70 năm gần mất nước thì cộng sản mới tới được, chứ còn trước đó thì nó bình yên. Trong cái thời gian trong 9 năm mà tổng thống tôi đi nhiệm đó, chủ đệ nhất Cộng hòa đó, thì nó yên rồi, giáo dục đồ rất tốt, tất cả mọi gì tốt hết. Nhưng từ khi cộng sản xâm nhập vào nó xáo trộn thì mới mất tự do, mất trật tự, mất đủ thứ hết. Chứ còn lúc trước thì rất là tốt. He said that during the Ngô Đình Diệm president time, Saigon very peaceful. Everything is so good. So like education, economic, everything is so good. And then when the Viet Cong, that means Vietnamese Community, increased the degree of the war, it make chaos and make a lot of change in Saigon. Do you have any questions?
No, I think we can continue. Okay. How did you come to leave Vietnam? Rời Việt Nam như thế nào? Anh rời Việt Nam như thế nào? Rời Việt Nam hả? Anh là bây giờ sao? Không, làm cách nào mà anh rời khỏi Việt Nam? Là cái Nghĩa là năm 75 đó. Đi như thế nào? Nói đến chiến tranh thì phải nói đến cái việc mà cái sự mình quyết định giữ đất nước. Thì lúc đó tôi không định đi. Tôi không định đi vì tôi nghĩ rằng quân đội bên nước Nam Cộng Hòa rất là mạnh, các đơn vị rất là dũng cảm, đánh nhiều trận thắng, mà khi mất nước là thua đó, là thua về chính trị chứ không phải thua về quân sự. Tôi là người quân sự thuần túy, nhưng mà tôi biết về chính trị, vì tôi làm về chiến tranh chính trị và tôi hiểu biết cái điều đó, cho nên tôi nghĩ rằng tôi không muốn đi đâu hết, ở lại đến cuối cùng. Nhưng mà tôi không muốn tự sát, cứ như mấy người bạn tôi là Nguyễn Khoa Nam, Lê Văn Hưng rồi đó, vì là bạn của lứa tôi, cùng chung tuổi tôi. Tôi không muốn tự tử, tôi đánh thì tới chết thôi, giống như đạn cuối cùng. Nhưng mà rốt cuộc tôi không được đánh như vậy, bởi vì đầu hàng vào ngày 30 tháng 4 là tôi rời đó. Khi Dương Văn Minh đầu hàng rồi, tôi mới bắt đầu đi. He said that first of all, he did not want to leave the country. He wanted to fight until his death. But he knows that the Vietnamese, South Vietnamese soldiers are very courageous. They can fight every battlefield and win every battlefield. But because of politics, they are not allowed them to fight. And after the surrender of South Vietnam on April 30th, 1975, there are no way they can fight. And so he had to leave Vietnam. Nhưng mà đi bằng cách nào? Tôi nói thêm một phần nữa. Tôi có thể ra đi được rất dễ dàng, bởi vì cái counterpart của tôi đó là những người từ CIA, họ yểm trợ chúng tôi cái chương trình đặc biệt đến Đà Bắc, và tôi có những chương trình phát thanh như là đài mẹ Việt Nam, đài Gươm Thiên Ái Quốc, đài Nam Bộ Kháng Chiến, đài Cờ Đỏ đó, đến đó là được công tác đặc biệt của tôi. Đó đặc biệt là mà đánh về tâm lý của quân đội cộng sản, nên tôi không đi. Nên cơ quan tình báo Mỹ đó, CIA đó, cho chúng tôi một chiếc tàu đi 400 người, cho tất cả những người thành viên viết bài trong của chúng tôi đó đi đó, là đi đó, người là nhân viên có liên hệ với Mỹ đó đi, nhưng tôi cho họ đi hết, tôi không có đi, tôi ở lại đến cuối cùng. Cái ngày cái tàu đi rồi rời ra khoảng chừng 2 tuần lễ, rồi ở Phú Quốc đi trước rồi chở không mấy trăm người viên của tôi đi hết, nhưng tôi ở lại. Nên tôi ở lại tới giờ chót thì cái người là em của cái là điệp mà người quen với anh cậu của bà đó, có người chồng, có tên là có người chồng mà có một cô bé dắt vợ bé sinh viên đi, bỏ lại 3 đứa nhỏ liền. Tới ngày 29 lúc 4 giờ chiều ngày 29 5 giờ chiều ngày 29, chị anh lúc có báo gọi tôi nói: anh Nam ơi, này kể chuyện anh nói là lúc đó có cá thôi, anh có được đi trong giờ giới nghiêm, anh cho tôi xuống dưới bến tàu ở Thủ Thiêm, ở tàu ở Sài Gòn đó, để tôi đi cái gì các ông tướng là ông trung tướng Lê Văn Nguyen, rồi ông tướng Thăng là hãy đi xuống đi, rồi có tàu đi. Anh không đi thì anh cho tôi đi xuống dưới rồi tôi đưa rồi tôi, thì tôi nghĩ rằng mình không có đi thì ý mình ở đâu chết là quê mình, chứ bây giờ mình đi nữa mà không chúng ta sao được. Tôi mới đem xe chở rồi đưa xuống dưới kia, xuống dưới bên kia
Trong khi đó thì có bà này cũng là bạn với ông Tiến nữa đấy, đi luôn. Rồi tôi thì đưa bác tôi đi thôi, đưa nhờ bà này đưa qua Mỹ là bà gửi cho ông Bảy một xe vé em tôi. Nhưng mà lúc đó thì mấy thằng quân với bạn tôi đó, ông đệ tá đủ kiểm rồi đó, ôi giời, nó mới xuống đây đi ở mình ngày mai bỏ rồi, không có được nữa, sẽ mất nước này rồi. Mà bắt tôi phải lấy chìa khóa rồi bắt tôi đi, thì tôi đi bắt đầu trở bên đang đi luôn. Thì đó là điều bất đắc dĩ mà đi chứ không muốn đi. Yeah, he still emphasized that he doesn't want, did not want to leave the country because he worked with CIA and they support him a lot. They can fight to the north, and he handled a lot of some radio stations, something like that, but because the situation at that time, on the last day of Saigon, he still doesn't want to go, but his friend want him to bring the family to a ship there, and his wife go with them, go to a ship, and then he left on that boat, that ship, in last day of Saigon. On April 30th, 1975. How did the war change when America got involved? Chiến tranh nó thay đổi như thế nào mà khi mà nước Mỹ tham dự vào cuộc chiến Việt Nam? Cuộc chiến tranh nói rằng cuộc chiến tranh phải nói là cuộc chiến tranh ý thức hệ giữa cái chế độ của cộng sản và tự do. Cộng sản thì nó mạnh ở chỗ là nó độc tài, độc quyền. Thì cái chiến tranh mà nói ước tính về cái việc đó thì tôi nói rằng cái chính nghĩa mà đấu tranh chiến tranh đó thì Việt Nam Cộng hòa Việt Nam có chính nghĩa, bởi vì cộng sản thì nó độc tài, nó không có chính nghĩa. Nếu mà nói về đánh nhau mà đánh thẳng nhau đó thì người nào có chính nghĩa thì sẽ thắng, miền Nam nhất định phải thắng, bởi vì tại sao tự về Bắc xâm lăng, thành ra xâm lăng không ai muốn đó, nhưng mà vì nó nhiều vũ khí quá, mà trong khi đó mình thua cuộc là vì không thể thua về không phải thua về mặt trận, thua về chính trị. Không, cái câu hỏi là người Mỹ người ta làm cho cái cuộc chiến thay đổi như thế nào? Bởi bộ đó tôi nói sắp tới đó là vì Mỹ không tiếp tục thay đổi cuộc chiến, vì cái khó khăn về vấn đề ở nước Mỹ không tiếp tế được cho Việt Nam vũ khí đạn dược và thì vũ khí đạn dược nước Ấn nữa gì hết. Trong khi đó thì ga và tàu yểm trợ Bắc Việt quá nhiều, Mỹ bỏ lơ chứ Mỹ yểm trợ đủ vũ khí chắc chắn Việt Nam là thắng. He said that the South Vietnam government was self-defense, and the North is invader. So the South Vietnam lose the wars because the U.S. Did not give supply. In the meanwhile, in the north of Vietnam, the communist regime looked like the Russian, Chinese government. They full support the North Vietnamese government, and they gave a lot of ammunition, gun, everything. And in the meanwhile, in the South Vietnam, we don't have anything from U.S. at that time, so we had to lose. So, how did you decide to come to the U.S. as opposed to anywhere else? Tại sao ông cảm thế nào mà ông sang nước Mỹ? Năm 75 nữa, sao quyết định sao? Thì tôi bị bạn tôi đưa mấy người đi trên kia, rồi xuống tới bên tàu đó, bên kia bắt luôn, lấy chìa khóa xe rồi không đi luôn. He said that he doesn't want to go. He did not want to go. But when he drove the family to the boat,
And then the boss there, everybody forced him to come to the leadership. He still doesn't want to go. He did not want to go. Như He là want to stay there, fight. Right. Yeah. tôi đang mặc đồ tác chiến, Yeah. mang súng được, đi xuống nó At that time, he had a gun and a uniform. He want to stay there and fight until the end. So was everyone else just going to America, and he sort of got dragged along? And that let me tell them to speak. Mới đỏ thôi. Say it again. So everyone else was decided to go to America, and he just sort of got dragged along. Mọi người đều muốn sang Mỹ. Lúc đó mọi người đều muốn chạy hết. Nhưng mà khi mà ông tới Mỹ, ông có thấy hòa đồng với họ không? Cái cảm nghĩ của tôi Phương. Đấy. Tôi đã ở bên Mỹ, tôi đã biết Mỹ nhiều, và tôi biết tôi đã học ở bên Mỹ, tôi biết vũ khí đạn dược của Mỹ nhiều, và tôi biết người của Mỹ trong chiến tranh họ không có phải muốn đánh để mà chiếm lấy đất với nhà người ta, xâm lược, họ chiến tranh là trên vì chính nghĩa, vì tự do, nên tôi rất thích cái chiến lược đó. Nhưng mà khi thua cuộc rồi, Mỹ không yểm trợ nữa để bỏ cuộc thua cuộc, thì tôi nghĩ rằng phải chết, phải chết, chứ không thể nào mà bỏ chạy được. Vì trong đó tôi đã quay rất nhiều lính yêu hiền tôi mà, cả mấy trăm người lính như tôi, tôi ở lại với họ. Thành ra đi về là đi bất đắc dĩ mà đi. Nếu tôi muốn đi thì tôi đi bằng chiếc tàu mà 400 người chở của bên siêu quân Mỹ gửi tôi đi rồi. Mấy người không biết hết mà, hiểu không? Thành ra tôi đi như vậy là vì bắt buộc phải đi. Cái cảm nghĩ tôi là rất buồn. Giận Mỹ thì cũng có, nhưng mà đất Mỹ thì không đất. Vì sao? Vì thế họ, vì thế chính trị họ phải như vậy. Ông Nixon là người rất là tốt, rất là bảo thủ, nhưng mà rốt cuộc ông không bất quyền vì cái vụ quá tay biết, tôi phải hiểu biết như vậy nên tôi thông cảm với người. Yeah, he said that because he has been in the U.S. in 1957 and he understands how the American feel. Although that they don't want to, he doesn't want to come to the U.S. No, he doesn't want to go. But he was forced to go. And he said that the U.S. Look like abandoned Vietnamese, and we lose the war. But he still did not hate America. He understands that. Where Tôi did you? muốn nói thêm, tôi là người được huấn luyện rất đầy đủ về vấn đề tình báo. Tôi đã tốt nghiệp cái khóa phản tình báo và tình báo chiến lược của Hoa Kỳ. Đó là cái tình báo cao cấp nhất của nước Mỹ mà tôi biết đó, chỉ có trong Việt Nam á, chỉ có ông Tổng thống Thiệu, ông Đại tướng Khánh và một số người học cái đó hơn. Nhưng mà tôi đã được học cái đó vì cấp chỉ huy muốn huấn luyện tôi đầy đủ. Tôi học cái khóa đó ở tại Okinawa. Hai khóa đó học đâu khoảng chừng gần 6 tháng. Hai khóa đó, và tôi đậu cao điểm nhất trong cái đội trăm số 7 nước đó. Cho nên tôi được nhà trường ông tướng Power là chỉ huy trưởng cái trường đó Mỹ đó cho tôi một cái thơ rất là khen ngợi là người học cái mình có highest score of the class. Thì về nhà và tổng tham mưu mới lấy tôi về tổng tham mưu phòng gì làm việc, có về tình báo chiến lược. Nhưng mà ở đó không có đánh giặc, buồn quá, hồi mũi biết không buồn quá, tôi xin đi đánh giặc. Thì tôi muốn rằng làm sao phải thắng ngoài mặt trận, chứ không phải ngồi nhà không đâu được. Mình đã đủ thứ hết, bây giờ mình làm gì không được. Thì tôi mới tình nguyện đi đơn vị tác chiến được nữa. He said that he was trained in U.S. For intelligence in Okinawa for six months, so he understand it. And when he went back to Vietnam, he doesn't want to stay in the office, and he want to go to the battlefield to fight.
and so he said that he understands all what American think about the war and why they left Vietnam and did not help South Vietnamese government to fight since 1973, something like that, and we lose the war. He understood that. What were Americans thinking? Theo anh nghĩ thì người Mỹ nghĩ như thế nào lúc đó? Bây giờ Người Mỹ nghĩ như thế nào lúc đó? Lúc mà bỏ Việt Nam. Buồn lắm, bởi vì buồn. Không, người Mỹ kìa. Hả? Người Mỹ á, người Hoa Kỳ á. Giờ Họ nghĩ làm sao? họ nghĩ sao bây giờ? Họ bỏ Việt Nam. Tôi vừa nói lúc trước đó, họ bỏ Việt Nam là vì cái thế họ không thể giúp được tiếp tục, họ không thể giúp được cho Việt Nam để mà đánh thắng. Nếu mà giúp được thì thắng, mà không giúp được nữa để cắt ngang nửa chừng. Người ta nói rằng Mỹ phản bội thì tôi cũng chịu phản bội, nhưng mà đó là vì cái thế họ phải bỏ để mà hy sinh cái phần này để mà lo một cái khác quan trọng hơn. And he said that he understands American at that time because war too long, and at that time the American have to left Vietnam, so cannot help Vietnamese government anymore. He understands that. Where did you arrive when you came to the U.S.? Anh tới nước Mỹ năm nào? Huh? In 1975. Right, yeah. Yeah. Where in the U.S. did you Ở đâu? go? Tới đâu? Lần đầu tiên thì tới đâu? Chứ ở San Antonio. He said that in San Antonio in 75. How was... Sở dĩ tôi nói điều này, nói thêm một nữa, các ông không biết nhiều. Tôi đã tham dự vào cái hội làm Malê, vì tôi lúc đó thì năm 1968 là bắt đầu hội làm Malê bắt đầu mở ra. Đến năm 69 thì tôi đi qua tham dự với nó tới năm 1970. Trong thời gian tôi ngồi trong bàn hội nghị đó, tôi biết mình bị cái thế yếu, và sau tôi coi tất cả là trên 40.000 tù binh prisoner war ở Việt Nam, gồm có tù binh Bắc và tù binh Việt Nam. Tôi coi hết đó, tôi giáo dục đối chuyện với họ để cho họ biết rằng cái việc họ là cuộc chiến tranh xem răng, nhưng mà đối với Việt Nam trong miền Nam đều dân đạo, không có ở ác gì họ. Sắp có những cuộc trao đổi nhưng mà trả người về không như thế bảo đó thì họ sẽ được về nhà ăn lành, vì trong miền Nam này không có thể thù nhập, nói họ biết. Nhưng mà trong hội nghị đó, trong họ bên kia đó thì họ rất là phách lối lắm. Ngay cái ông Helbig là một người, ông đó là phụ tá đại của là trưởng phái độ của quân sự Mỹ, là trưởng của ban đoàn phái đoàn của Mỹ hội nghị giờ vừa lên, là ông là phụ tá cho ông Kissinger. Ông nói rằng chúng tôi soạn thảo cái điều này, các Việt Nam Cộng Hòa có ký thì cũng được, không ký tôi vẫn ký đơn phương và Việt Nam phải thả hết rồi mình. Như vậy trong khi đó tôi muốn rằng phải thả hết, mình cứ kiểm soát được miền Bắc thả hết, Việt Nam thả hết. Nhưng họ cứ tự động làm lại. Tôi thấy bị cái thế yếu làm như vậy tôi rất buồn rồi. Nhưng mà cái cuộc tôi thấy là nếu mà mất nước thì tôi chết luôn rồi, sống làm gì để nó bắt mình rồi nó giết sao? Thật sự tôi thấy ngay trong hội nghị tôi đã mất rồi. Cái hội nghị đó rồi nói thứ anh bắt miền Nam phải nhìn nhận mặt trận với miền Nam là một chủ thể, đúng không? Cho miền Bắc lấy quân lên Đông Nam được đóng ở tại chỗ, chứ mà tại ở đâu đó không cho rút lui, và chấp nhận cho Mỹ rút lui, để cho Mỹ rút lui, mà hứa là yểm trợ vũ khí đạn dược, không vũ khí nữa. Tất cả những việc đó đều sai hết. Thành thứ ra coi như là một nước dược tiểu phải chịu khổ sở như vậy rồi
thì mình là một người trong nước đó, mình phải chết với đất nước chứ là sao được. Đó là gì tôi nghĩ. He said that he attended Geneva talk in Paris in 1968 until 72, 73, something like that. He understood that the Americans want to withdraw everything, left Vietnam, and he said that, he was an officer. He have to die. Thôi, nói ngắn gọn thôi. Thành thế ra tôi muốn nói thêm. tiếng Anh đi. Hả? Nói tiếng Anh với họ đi. Hả? Nói tiếng Anh. Nói tiếng Anh với họ đi. Vì tôi begin. I don't blame the American withdrawal or against us, because I know the poor situation on politics. We lose political reason, but not by in the battlefield. That's why I want to say to fight until then. my day. Okay. Sau khi mà tôi muốn nói vừa rồi thì tôi nghĩ rằng tôi không trách ai hết, bởi vì cái thời thế đó nó phải như vậy. Nhưng giờ trong lúc này tôi vẫn còn nghĩ rằng mình có thể lấy lại được nữa. Và tôi sẽ nói tới rồi về vấn đề về cái công năng của tôi. He said that he doesn't blame anybody because of the loss of Vietnam, but he thinks that we will regain, take the Vietnam again. We will win again. How long did you live in San Antonio? Ông ở San Antonio bao lâu? 3 năm. 3 years. What was that like when you arrived? San Antonio lúc đó ra sao? San Antonio tôi ở đó tôi thành phố rất là yên tĩnh, dễ tốt cho những người học hành ra trường đại học đó. Vì tôi có người em ở đó, bác sĩ Bảy học đó, rồi mới học bác tôi đó. He said that at that time San Antonio very quiet, very good for education, because his brother living there and graduate from medical school there. What did you do while you were in San Antonio? Ông làm gì ở San Antonio? Ông làm cái gì ở San Antonio? Tôi hả? Tôi nói là tôi làm mới không có tiền làm car wash. He did everything like a car wash. Car wash với cái 2 đồng 10 xu giờ. Yeah, $2.10 per hour. Tôi làm accident manager của cái car wash đó, thì tôi được 2 đồng 70 xu giờ. Nhưng mà tôi làm việc giỏi, rồi cái người chủ Exxon nó hỏi tôi, bây giờ mày làm này hoài không đáng đâu, mày có tiền mày đầu tư vào mày làm chủ cái dân. Tôi nói tôi không có tiền, nhưng mà nó hỏi nhiêu tôi nói 15.000, thì nó 15.000 thì tôi xin mấy đứa em tôi, bác sĩ Bảy em tôi với bác sĩ anh giáo Bảy đó, người cho tôi 7.500 tôi mua cái xăng, tôi mua rồi equipment rồi giỏ xe rồi mới rồi là đưa 15.000 tôi làm cái đó. Tôi làm tới 3 năm. Làm cái gì? Làm Exxon đi đưa. He was a car washer and then become assistant manager, $2.70 per hour. And then the owner said that why we don't buy one to be an owner for that. And some brother helped him. Each one gave us a few $1,000s, and he bought one Exxon station. I borrowed $15,000 from two brothers, and to invest there to be a dealer. And I come to run here for the dealer certificate before we run the gas station. We run Houston. That's why I come to Houston to attend the training here. I work over there for 3 years. I make some money, and after that I think it's better to work more, make more money to do something
nothing new. Because they come to do fishing. Do fishing vì có hai cái người ta nói rằng nhất là phá Sa Lâm, nhị Tâm Hà Bá có tiền nhiều. Mà phá Sa Lâm mà mới có cơ giới. Tôi đi đánh cái cá rồi chiếm tiền. Năm nào? Năm 1958. 78. 58. Đó, 78. 78 đó. Tức là về ở San Antonio mà. San Antonio tới 75 tới 78 rồi qua đây tới đây. Yeah. Next one. So, what was the Vietnamese community in Houston like when you arrived? What? What was the Vietnamese community like in Houston when you got here? Population? Like the environment, I guess. The Vietnamese at that time? In Houston, like were there a lot of Vietnamese people here? Lúc mà anh năm 78 anh về Houston á, thì người Việt Nam như thế nào? Người nó ít lắm. Bao nhiêu? Ở đây khoảng năm 78 thì chừng 4-50 ngàn ở đây. 4 năm là nhiều chứ, 4-50 ngàn là nhiều. Cũng là năm 70 đây thì cũng cần 4-50 ngàn người á của Houston nữa. Houston với kể cả Seabrook cái gì nữa. Seabrook kia ba đó. Yeah, he said that in 1978 when he come to Houston, the Vietnamese population is around 30,000 people living in Houston and its vicinity. Galveston, Seabrook, Kmart, something like that, about 30,000 people. Về tinh thần làm việc thì tốt, sinh tinh cũng tốt chứ, nhưng mà đối với tôi đó gặp cái trở ngại là vì đánh cá, là bị nó kỳ thị. At that time, the life in Vietnamese in Houston is very good, but the problem is because of KKK group, they doesn't want people go to fishing. Vì cái việc mà nói với KKK thì tôi sở dĩ mà ông không có hỏi gì tôi nói luôn rồi thì tôi dàn xếp được để có một sự êm đẹp mà họ không đốt phá đâu nữa, bởi vì tôi biết những cái việc làm của họ và tôi thỏa mãn những việc làm của họ. Họ muốn cái gì, họ muốn đuổi cho tôi đi thì đuổi bằng cách nào. Tôi đến đây anh người đánh cá có làm gì sai lầm hay không, tất cả tôi biết cái sự việc đó và tôi có một cái đường lối là sống chung của họ và bắt họ phải chặt dẹp bỏ ví dụ chống đối tôi để tôi không phải chống đối họ bằng cách là tòa án tôi yêu cầu tòa xử một cái tôi muốn dùng cái bằng linh hoạt không thắng nó mà không thua nhưng mà hiểu biết được nhau. Trong đây tôi nói này, trong các bạn là anh thấy là thì hiểu biết nhau là mà sống chung với nhau và họ dẹp bỏ cái chống đối cho tôi và tôi tha cho họ, không có ở tù không có gì hết. Đó là điều quan trọng nhất. He said that when he arrived in Houston, he knew the problem of KKK. That group doesn't want Vietnamese fishermen to work at Galveston here, Galveston, Seabrook, Kmart, something like that. He understands that. He wants the way, peaceful way. Two groups live together in peace. That's what he wants to. How did you start making that happen? Cái việc đó bắt đầu xảy ra như thế nào? Mà bắt đầu từ lúc mà họ thấy năm 1981 1979 đến 81 là những năm đó là họ 79 đến 84 họ chống đối ngầm 81 sau 81 họ ra mặt chống đối bằng cách là họ biểu cho tôi phải dẹp hết tàu đi ra khỏi đó đi đó là không làm được. Tôi tưởng từ năm 78 chứ. 78 thì chưa, rồi tới năm 80, 81 thì nó bắt đầu đi vua. It started in
1979 and until 1981 and become strong. The KK group, one own of Vietnamese fishermen, have to get out of this area, and they cannot do the work like a fishing in Galveston Bay. Những cái việc làm đó là họ có làm, họ cũng chuẩn bị từ năm 1981. Yeah. Bắt đầu đó. Thì nó bắt đầu họ đuổi đi hết, đuổi đi, họ không chọn cái cá nữa. And the KK group tried. The Vietnamese fishermen have to get out of Galveston Bay. Cannot do the job of fishing. Was there any sort of organization or leadership among the Vietnamese fishermen? Lúc đó là ngư phủ có một cái hội đoàn hay một cái tổ chức nào không? Lúc đó thì lúc đầu tiên thì có cái nhóm một nhóm người thôi, chưa có tổ chức. Nhưng khi họ chống đối đó thì tôi mới thành một tổ chức, mới thành lập rồi đó. At that time they don't have any group, any organization at all. When the KKK get involved too strong, and he get involved in that. So you became sort of a leader for that movement? Lúc đó là ông có phải là lãnh đạo cho cái cuộc đấu tranh đó không? Lúc đó ông có phải là cái lãnh đạo không? Là người lãnh đạo? Tôi như đó có mình tôi là lớn và tôi biết nói tiếng Anh. Nhưng mà lúc đó ông là chủ tịch rồi. Gì? Chủ tịch cộng đồng rồi. Chưa. Chưa. Lên gái là chưa. Cộng đồng tới 83 mới là thì xuống dưới đó lên gái là nó đuổi đi, nó là ngay từ nhà tôi có nhà đó, lợn súng rồi bắn tôi, rồi hăm dọa, rồi nó đốt tàu một chiếc tàu đốt chiều và đánh mấy người ta, bắt ta đánh đuổi đi đấy, không đi đánh, thành ra nó ức hiếp ghê lắm, thành ra nó mà làm sao lúc đó làm sao mà ông trở thành lãnh đạo của rồi cái nhóm? Tôi mới thành lập cái hội, là cái hội có người. At that time, because he can speak English and he understand KK group, and we went to the Galveston Bay at Galveston and form one group, one organization to fight with them, not fight, but negotiate with them. The KKK group during the night they have a gunshot to his house and fight at his house, and then try to get the Vietnamese fishermen out of the area. To evict the bang from the water. Wow. Yeah. What sort of support did you receive from the people of Houston while that was going on? Lúc đó đó ông có được ủng hộ nào của những cái dân chúng ở trong Houston không? Đồng bào Houston thì sợ, giờ sợ lắm, nhưng người biểu tôi phải bỏ đi, nhiều bỏ đi, ngay cả ông bác sĩ bằng bạn tôi, ông nói bỏ đi, nhưng tôi biểu bỏ không được, bởi vì họ không vì tôi, vì mình đó, họ xuống đó họ đầu tư, họ mua tàu về rồi, cả 100 người rồi, nhiều rồi, biểu không đi thì phải bán được tàu mới đi chứ, không có tiền mà, không đi được thành ra tôi không thể đi được, đồng bào ủng hộ tôi lắm, tôi không đi được, tôi phải tìm cách và làm sao để mà thắng được họ. Do nó cái lời của má tôi, bà già tôi dạy tôi nói rằng con phải làm cách nào mà thắng cái đám KK này, nếu mà không thắng thì nó tiêu diệt hết tới này chứ. Nếu mà con nói mà dùng luật pháp mà chống lại họ, mà luật pháp mạnh á, con thắng được thì lợi cho đồng bào. Còn nếu con có chết đi nữa, con chết đi, con cũng làm việc đó chính nghĩa. Nếu bây giờ không để không như vậy mà đánh nhau cho họ, chống họ, dù mình giết họ
500 người. Mình chết 500 người mà mình giết họ 5 người, mình cũng là người lỗi. Bởi vì mình đến đây mình không có làm như vậy. Thành sự là phải hiểu trước và tìm cái điều cách nào mà ôn hòa, khéo léo để mà làm cho nó đừng cho nó nữa. Nên là má tôi dặn như vậy, tôi chiến đấu. At that time, people, Vietnamese people in Houston, they support him, but they very afraid. They scare KKK a lot, and they advise him to do not involve with that. But the fishermen at that time they are only trust him, only he is their leader, and especially his mother advised him that you have to live like a man and try to help people, try to help fishermen there, and try to walk the way, peaceful way, to win the fight, not fight with gun. No, she said that if they kill 50 Vietnamese fishermen and you kill 5 KKK members, that is your fault. So he said that he had to fight the way by the court, by the law, or something like that. Tôi nói đến đó là vì thấy rằng cái sự không phải tôi yếu mềm, nhưng mà phải tìm cái cách nào cho nó tốt mà tôi mới điều tra, tôi tra về cái người ông Louis Bim đó, Louis Bim, là thằng sếp Galaga đó, thì tôi biết nó là tôi nói nó là tôi nói cho người biết mấy người đánh cá Mỹ biết nó, tôi thương nó, tôi phải ghét nó, thì tôi biết nó là một người anh hùng, một người đã từng chiến đấu ở Việt Nam, nó là tầm trung sĩ, là gân ship của bộ chiếc Cobra máy bay tình nguyện qua bên Việt Nam đến Việt Nam, và máy bay nó bị bắn và không cháy, nhưng mà không bay được nữa, phải hạ xuống tại Sóc Trăng. Cái người mà ra đó gắn huy chương cho nó là ông Trung tướng Nguyê là bạn của tôi, và tôi ra đó gắn huy chương cho nó vì nó máy bay bị bắn, vì nó chiến đấu đó, nó bắn, nó là anh hùng chứ không phải là nó nhát đâu. Cái việc làm thì của nó là vì nó nghe lầm, người ta nói nó tôi là cộng sản, thì nó ghét cái cộng sản, nó giống tôi, nó càng chống nhiều, tôi càng thương nhiều từ đấy. Tôi nói cho nó biết như vậy nhưng nó không có tin, nó không có tin. Nó nói với bà vợ tôi không tin, nó muốn gặp tôi, nhưng mà tôi không cho nó gặp bởi vì tôi chưa đủ yếu tố để mà tôi thắng ra ngoài tòa. Mà tôi đẹp đó, rồi tôi nói tôi sẽ nói tiếp tại sao tại sao nó nghe tôi, nghe nó he tried to work to find a way, a peaceful way, and he tried to reach the leader of KKK at that time, and the leader is Sergeant, is a Vietnam veteran war. He was in Vietnam in helicopter, and one day his helicopter was down. The general and himself go to have a medal for that man. Look like a heart medal, something like that, to give. Where did we leave off there? Do you remember? What? What were we talking about? Oh well, the leader Yeah. of KKK. Right. That's what they say. She said that he knows that the leader of KKK is a sergeant in a helicopter, and he was a Vietnam vet during the war. And one day, his helicopter was shot down, and they
one general and himself go to that to save him and gave him the medal. And when the leader of KKK heard that, he wanted to meet with him, but he refused it because at that time he was very careful about that. What was his name, the leader? Tên của cái ông leader đó là gì? Tên cái người mà lãnh đạo của KKK lúc đó là gì? Louis Beam. Louis Beam. Cái tên này. Louis Beam. Okay. So how did that eventually get resolved? Result of that? Resolved. Result? How did the conflict with the KKK come to an end? Sau đó cái vấn đề đó giải quyết như thế nào anh nào? Con có để kiếm cái từ nó cái đâm. Miệng. Louis Beam. Right. Red Dragon. Yeah. Red Dragon, yeah. Yeah. I know him, his background. He used to be Captain Sergeant. He's a fighter, gunship of the one Cobra helicopter. Right. He fought heroically in Vietnam. And he gets shot. He gets shot and dropped at the South province. Yeah. The man who come to pay the medal for him is my friend, Lieutenant General Nguyê and myself. Pick the medal for him. I said, "You are a hero." He don't believe that. After I tell him, "Oh, why you know that?" Because I know your background. You are against me because you want to protect the fishermen, American fishermen. But you evict them out, it's wrong. This is the free enterprise country. You cannot pick them out. If they move out, at least they have to sell his boat. Because he will still own money when he won't vote. Then after I found the command goal to live peaceful, I do not. I asked the judge to sentence a sensitive order for them to stop fighting, to make the peace restore in the water, so that when freedmen they come to take two film. The first one is fire on the water, and the one Paul Alamo. It should be tough, fighting argument almost 3 years. So that we can tell oral right now, any people can tell. If you can fight it here, you can have it anywhere. And there's one book here, my lawyer, Mr. Morrissey, he wrote this one. Oh wow. Yeah. You're a lawyer? Yeah. Wow. The lawyer at that time, they bring the KKK to the court. Khi mà tôi nói nghe cái lời chắc ông đó, khi mà tôi nói tôi làm một cái statement trước khi bằng tòa xử đó, tôi nói statement để cho tòa cứu xét và xử một cái án. Tôi yêu cầu là bữa án linh động, không cần thắng không cần bại, nhưng mà cho người sống chung với nhau được. Và nó bên kia tôi không bắt buộc họ đóng tiền trả tiền gì hết á, họ tụi kia không hết á. Thành ra họ phải chấm dứt cái án làm như vậy. He brought the KKK to the court, and he said that he doesn't want to be to be a winner or loser. He wants two sides live to
next to each other in peace. That's it. So, what did you learn from that conflict, if anything? Anh ta hỏi là cái sự mà conflict đó thì ông đã lấy được những cái kinh nghiệm như thế nào? Kinh nghiệm là tôi phải biết được tại sao họ đấu làm như vậy. Ông sau cái conflict, sau cái conflict sau cái cuộc mà đụng độ đó, sau đó rồi ông học được cái bài học gì? Bài học của mình là nói lẽ phải nói cho người ta biết được cái lẽ phải ở chỗ nào, họ làm sai phải sai cái gì để họ tự hiểu, rồi chúng ta mới tìm một cái đường chung dung để mà sống chung với nhau. Tôi coi kêu cái common goal, một cái mục đích chung đó là sống chung nhau. Họ đừng cho rằng tôi không cho là fisherman thắng kiện, mà họ không phải là người thất bại, nhưng mà họ hiểu biết, có sự hiểu lầm nhau thì sự hiểu lầm đó phải được giải quyết. He said that he learned that understanding to each other is most important. Nobody loser, nobody is a winner. Living together in peaceful, that's the most important. What effect do you think that whole thing had on the Vietnamese community in Houston? What? The Vietnamese people, what effect did the conflict have on them? Khi mà có cái sự đụng độ như vậy đó, đã ảnh hưởng tới cái cộng đồng Việt Nam ở Houston như thế nào? Sợ lắm, sợ nó giết chết tôi và giết chết nhiều người nữa, rất sợ lắm, nhưng mà họ không biết cách nào để mà nói nữa. He said that people in Houston, living in Houston at that time, were very afraid. They're afraid that he was killed, fishermen was killed, people here in Houston was killed, something like that. They are afraid. Có những người xuống tôi phải làm giữ đánh lại, nó làm lại. Ngay cả ông Phó Tổng thống Kỳ đó, ông cũng điện thoại cho tôi. Ông nói là không qua bên đó, mà đứng gần bên tôi là mình chống được tụi nó. Tôi cũng không có để qua. Tôi nói ông qua đây, tôi sẽ thua cuộc. Bởi vì sao? Nó nói tôi là Chris của Thiệu Kỳ. Ông ở đây thì không được, để việc tôi làm. Tôi không cho ông không làm. He said that, but however, somebody is very aggressive. They say that you have to fight until the end. And but he doesn't agree. He did not agree about that. And what would you say were the long-term effects on the city and the people? Trong cái ảnh hưởng lâu dài đó, đối với cái người dân ở Houston như thế nào? Cái conflict đó. Houston là người tốt. Nói tiếng Anh đi. Những chính quyền thị trưởng rồi đấy, tất cả những người tốt, tôi biết hết. Cái ảnh hưởng của cái conflict, của cái cuộc xung đột đó về lâu dài như thế nào? Về lâu dài thì tốt được, cái loại cái nước nữa. He said that everybody understand now. Nó biết tôi, ông chào tôi vậy. Chào tôi. And now the leader of the KKK is a friend of him. They are friends and say hello to him anytime they meet him. Trong khi đó, tôi yêu cầu tòa án không có phạt tù họ, không họ đốt tàu, tôi cũng chi tiền là tôi sửa tàu cho người ta, rồi nó đánh ra tôi cho tiền của ông xuống ra, nó yêu tôi làm hết, cho nó free không có gì hết á. Chứ nếu không thì tòa sẽ buộc nó đốt người ta, phá hoại người ta, đánh người ta là không được, nó sẽ tù, chắc chắn nó phải tù. Vợ nó là ly dị bỏ nó, bởi vì nó nghe lời vợ nó, rồi vợ nó bắt con đi, nó bắt con đi thì ra tôi làm sự yêu cho nó thì nó mới về với vợ nó được, vợ nó muốn chấp nhận được. Thì đó là bây giờ sẽ rất là tốt, và người ta thấy rằng làm việc đó là rất là khó làm, nhưng mà tôi nghĩ rằng không có gì khó hết nếu mình làm sự thật. Đó, do vậy. Yeah, he said that on the boat was fire. He paid for that.
and he asked the court do not have any penalty to the KKK. How has the Vietnamese community in Houston changed since you've been here? Từ cái ngày mà ông tới đây đó, ông thấy cộng đồng Việt Nam thay đổi như thế nào? Cộng đồng Việt Nam ở Houston. Sau khi mà có chuyện xảy ra về vụ KKK đó, thì đồng bào ở đây biết rằng tôi là người khéo léo và là dàn xếp, không có tự cao tự đại, mà biết công việc nào sai quấy để mà dàn xếp, cho nên họ có niềm tin trong tôi. Rồi trong khi đó thì lúc đó thì bà thị trưởng có chị Quý Mai đó, tôi thờ của bà đó, thì bà thấy tôi là dàn xếp gì như vậy, thì bà thấy rằng ổn là tốt, họ muốn liên lạc với mình, thì bà kêu tôi hoài. Thì tại sao kêu tôi hoài? Tôi đi đánh cá mà, thành ra là bà mới nói rằng phải có tất cả mọi dân sắc tộc, phải có community, phải thành lập community, Vietnamese Community, Chinese Community, Korean Community, phải community hết, Black Community hết, để bằng ông kêu một người chốt ngu để nói chuyện, có một trên trận mà tốt và ưu bài cho tôi đó và tốt, thành ra ông muốn bảo rằng nên tổ chức cộng đồng, tôi về tôi tổ chức cộng đồng, từ đó mà là yên tình. Yeah, after the conflict there, people in Houston loved him, like him a lot. Even though that local government, like the mayor, meet him many times, he advised him to be the Vietnamese community should have an organization, and then he become the leader. He become the first president of Vietnamese community here. So you said it went to court. What sort of result was reached exactly? Ở tòa án xử đó, kết quả như thế nào? Ông có thể cho biết được không? Tòa án kết quả thì tôi nói là cái statement cho tôi mời phía bên nhóm của họ và nhóm họ ngư vũ cho tôi và tức là luật sư của hai bên. Tôi mới làm cái statement trên tòa. Tôi không muốn là người thắng cuộc, tôi không muốn họ là người thua cuộc, tôi không muốn họ bị tù đày gì hết, bởi vì những sự hiểu lầm sai của họ là vì họ yêu nước, họ yêu người dân họ mà họ làm sai, tôi bỏ qua cho họ. Nhưng mà họ đừng có chống đối chúng tôi bằng cách vô lý là đuổi người đi, nhưng mà phải về đừng chống đối nữa. Như là bà làm sao bà xử một cái bản án cho nó, tôi tạm dừng tôi nghĩ là sensitive, hiểu sao cũng được, để cho sự an bình trở lại đây. Và cái án tới người đó bảo lấy cái câu nói tôi đó, cái việc án lệnh làm nó bỏ hết, có xử thế này, là không có phạt gì tù gì hết, không nói là không được gặp thế. Nhưng mà khi mà cái án này ra thì bắt buộc mấy người đảng Hoa Ca đó, khi mà họp nhau thì phải đem cái bản này ra, bản này giấy dán trong cái trụ sở được coi, và cấm cái người ngư vũ người Canada đó mặc đồ đồng phục, đội nón, mắt rồi ra và mang vũ khí trong tầm mắt của người Việt Nam, cấm. Nếu mà làm này là cái đe dọa thì bà mới chỉ định một cái người magistrate, một người chánh án lưu động đó. Khi mà ông Nam bên đây khiếu nại nó đe dọa thì bắt liền không được tòa xử ở vậy. He said that in the court, let me ask you. I'm sorry, my voice cannot talk. Oh, that's all right. Yeah. And you can talk to English. Talk to him. No. Okay, before the judgment, Judge Gabriel Monroe, he judged the black lady. Yeah, I make the statement in front of his group, our group, and to the lawyer
and just I make statement that I would like you to judge a sensitive order. I don't know what sensitive means. This movie easy to know, but I'm not the winner. They are not losers. But we know what we did wrong. We have to correct. I talked to my fishermen. They correct themselves. Something he been done right, wrong, and he told them he cannot evict the all fishermen out from water because the law protect them. Okay, and they come to on the house in Austin. The other called me there to ask me in front làm điều trần đó thì tôi nói rằng chúng tôi muốn hòa bình yên tĩnh. He said, okay. I want peaceful restore. We can live together. Okay, no fight. So that they said some senator I said, well, you protect some your fishermen for the to get welfare food stamp. I said no, no. I want them to work hard, very dangerous in the water to make some money and also to file tax, pay tax to the government. Not yet in line to get the fair welfare food stamp. That's the one I like to do that. So they don't want to fish. They have to get in line. That's ridiculous. I don't want that. I love the country. I know what the law is, so that they did something wrong against law. I don't want to do that. Forgive. And just a sensitive order. After 20 years, the judge, after this that evening, the judge have assigned by the international law. Chắc chắn tôi đưa cũng có thế bà đưa ra hay international judge. Đưa ra hay this road. The judge, because when they said they judge you, what you rule that can listen to you. I assigned her the judge of the high. And it can be asked me why I make statement like that, because I love the country, I love the people. I want peace and I want to fight. See, now I've read a book, I ask you, the judgment don't know so that. So they, after that, they come to now, nobody problem. Many men can come to asking me, and they come to talk to Seabrook and Kima, the mayor over there, and the chief police over there. They say, at that time, I know Colonel very gentleman. They are one more people will ask me more about it, interview me. But I think that the thing I think we can do this is peaceful store that I like, because I know the country. And after that, I let you know I went to. I always intend to take Vietnam back to not communist. Okay, I right now get out. Anh chị tôi bắt đầu đã yên tĩnh xong rồi, nhưng mà tôi cũng thấy rằng cộng sản bây giờ vẫn không chấp nhận được. Người bảo đánh họ đuổi đi không được. Tôi có một cái kế hoạch để mà giúp đỡ cho lực sau khi mà ông Trung mà ông chứ này tôi quý ông lắm, tôi thích ông lắm, và tôi có tổ chức này tôi bằng hội cựu chiến binh đồng minh chiến tranh Việt Nam 7 nước Việt Nam là có hội ra để nhờ nó tôi sẽ mà khi Việt Nam Cộng Hòa mà được pháp định thuận trở lại đó, ông Lê ông Quát là thì tôi sẽ đưa cái này ra và tổ chức đó tất cả 7 nước đồng minh để mà giúp ông Trung để mà
bác thần cộng sản phải bỏ cộng sản, anh nói đưa cái đó. That is he said that he have a plan to call on of Vietnam veteran and veteran of allies, 7 countries at that time during the war, to help President Trump to raise the communists in Vietnam right now. So. Okay, I don't like the communist in Vietnam. I don't like the regime. Okay, I formed here the new organization here. They all the allied forces who fought in Vietnam. They will join it here. 7 countries. American, Vietnam is the main, and you have the Korean, Thailand, and Australia. Yeah, Canada, a problem to support, get together with McDonald, with the drone, okay, to ask this solve the community in Vietnam. No more community. They we support here. What has been the administration's response to that? Anh nói là vì ông thủ tướng mà ông Quát đó, ông muốn xin hồi phục lại, ông là Ba Lê, ông mời tôi đó, rồi tôi nói chuyện người hồi là Ba Lê như thế nào, và khi trở lại thì Lâm Cộng Hòa sẽ trở lại. Khi mà Lâm Cộng Hòa trở lại thì chính thức tôi sẽ đăng ký vào cái này để tổ chức cái này, mời khoảng chừng 2.000 người đi, cả các binh lính, mời tổng thống Trung đến đây và nói chuyện với ông để bảo bằng mọi cách phải giải đãi thằng cộng sản ông nói chuyện với ông. That's what he said, that he had a plan to get together of Vietnam Fair and 7 country, allied country, and invite President Trump to come up here with the audience about 2,000 people to support Trump to disown communist Vietnam right now. That's his plan. Tôi gửi một ông cái bản mà tôi khi mà ông cái phục quả rồi đó, và vì Lâm Cộng Hòa được tái cái thứ đó, thì tôi sẽ đi tổ chức mà 7 nước đó cho tổng thống Trump và yêu cầu ông can thiệp. Và đây là cái bản mà tôi là tôi làm việc tốt này, tranh thủ ca ngợi tôi, tuyên dương tôi và nói rằng là điều mà tôi làm. Tại vì ông bận là anh đọc đầu tiên này, đó là làm trường của tôi. Yeah. See here, we fighting for freedom, democracy, and human rights against a dictator regime in Vietnam. That's my policy. So you have that one. Để cho con nào, để cho mấy về trường đại học, để đến trường này. Rồi khi mà 7 nước này cùng hợp tác mà làm việc với lại bên UN, mình làm phải về Cộng Hòa phải sống lại mới được, đúng không? Thì mình mới nói được. You can have it, Steve. Oh, Okay. thank you. I'm going to take a picture of it for the archive. Yeah. Okay. Để vào trong cuốn sử. Có rồi. Ông Tổng thống Reagan đó, ông nói tôi tổ chức cái cộng đồng ở đây đó quá tuyệt vời, đặt tên cho cái ngày là ngày 7 tháng 7 sắp tới đó là cái ngày đó thì tôi phụ tổng thống đó mà, tôi tổ chức cộng đồng, tôi phụ tổng thống đến dự mà tổ chức mà, thì ông nói tổ chức. This is President Reagan. Cái này là ông đây là chính phủ government ở đây, người bang. Okay. Người bang. Okay. So what is this? Cái này là cái gì? Không, cái này là cái gì?
Với là cái này hả? Cái này là hội tuyên dương. Ai tuyên dương? Chính phủ. Chính phủ là ai? Liên bang. Tức là tổng thống. Liên bang hả? Tổng thống hay là gì? Tổ chức ở trong đại học á. Mời dương. Ai tuyên dương? Hả? Ai tuyên dương? Ai tuyên dương ông Nam? Tuyên dương chính phủ EOC. Nó là tổ chức tuyên dương. Ai tuyên dương? Tổ chức này của chính phủ. Thấy tôi làm việc gì quá rồi không nói nữa. Anh đọc nó Có rồi. Nhưng mà cái này là ai viết ra cái này? Mỹ. Chính phủ. Chính phủ là ai? Lúc đó là ai? Chính phủ là ai? EEOC, Equal Right Equal Right Opportunity. That's what they say. Okay. Đọc cái này biết là ai nói rồi mình không nói đâu. Dạ phải nói rồi. Chú vấn đề là giấy ông cũng có tổ chức này cũng có tuyên dương của mấy ông chánh án rồi mấy ông tòa rồi đây cũng dữ nó lớn lắm. Khi tôi đến đây This some judge, federal judge. Okay, next question. Can you tell us about your children? Bây giờ anh hỏi về vấn đề gia đình. Gia đình của anh Nam đó. Có bao nhiêu đứa con? 3 đứa con. He have 3 children. What do they do? Làm gì? Nó học một đứa thì ra tụi nó học 2 đứa thì học một đứa 2 đứa thì ra PhD về thần kinh về tâm lý, một đứa thì học về dentist của người ra trường, một đứa nhỏ thì có trường học mở trường học ở đây. Đi làm rồi. Làm hết. Mở trường học. Cái trường học dạy em school trường Am Việt đó. The elder is the first one is a doctor, PhD in psychology. The second one is a dentist, and the third one is a teacher. He has an old school. How did you raise your children? What sort of values did you bring them up on? Cậu ấy nói là cái câu hỏi là nuôi những đứa trẻ như thế nào? Say it again, more clear about the question. What sort of values did you raise your children with? Cái giá trị ông dạy con cái, huấn luyện con cái về những cái giá trị gì? Tôi dạy con cái tôi là phải lý phép với người lớn. Làm bởi vì phải có suy tính trước rồi làm. Think deep about everything you want to do. Và phải quý trọng cái nơi mà mình sinh hóa mình ra, yêu thương nước Hoa Kỳ. Vì tới đây là người đào tạo mình người tốt. Appreciate the people, the country where you are right now. Mấy đứa phải học tốt nghiệp doctor degree. You have to study hard and to be a useful people. Đây là tôi ba đứa em trai tôi là tổ doctor hết. All of the 3 brothers are doctors right now in Houston. Chỉ có mình tôi là thất học thôi. Không lấy được bằng tiến sĩ không được gì hết. Mà lấy toàn là bây giờ giác ở hàng không. Học luật gì đâu gì dễ ợt 3 chứng chỉ à, mà tôi có 2 chứng chỉ, cái thứ 3 là đi hội nghị rồi cái đường sao không nữa, không được, thành nên dốt một gì nhiều. Mà tôi nói mà có bằng tú tài 1 không có học gì, tôi lấy những tú tài 2, tôi tài 2 học tiếng Việt Nam không thích, được học được 2 chứng chỉ đâu xài được gì đâu. Nhưng mà tôi biết bổ nhiệm tôi làm attaché militaire đi rồi thì ban giao quốc tế rồi cũng được. Trong đời tôi thì nhiều chuyện lắm.
He said that even though he haven't no any academic degree, but he have a lot of experience. Have you ever gone back to Vietnam? Ông đã trở về Việt Nam lần nào chưa? Đông một lâu rồi. No. Thằng con tôi giờ bị bắt rồi. Nó coi hồ sơ tôi giờ nó bắt tôi rồi. He said that he never come back to Vietnam, but his son come back, and he is arrested right now in Vietnam because the government look at his bio and arrest his son right now. Thằng con tôi nó đưa về giam thăm gia đình bắt. Yeah. Nay là 10 tháng rồi. 10 months already in jail right now. Nó nói là chủ trương lật đổ trên chính phủ. They say that he wants to overthrow the government. That's the way. What kind of traditions does your family celebrate? Những cái ông gia đình celebrate những cái tục lệ cổ truyền gì? Tết chẳng hạn. Anh nói sao? Hàng năm đó celebrate cái gì? Tục lệ cổ truyền. Không có gì, tôi không có celebrate gì hết. Không có sinh nhật, không có gì hết. Nothing. Nothing. Không có gì. Thì có July 4 thì là mình vậy đó. Còn Tết thì sao? Dạ. Tết thì ở Việt Nam với Mỹ giống nhau. Mình ăn hai cái Tết, Việt Nam với Mỹ. We have two celebrations. One the New Year, Vietnamese New Year, and American New Year, and 4th of July. Yeah. Cái tâm lý từ tôi đó, tôi rất cảm ơn chính phủ Mỹ đã cưu mang gia đình tôi ở đây, và tôi cảm ơn người dân Mỹ đóng thuế cho chúng tôi qua đây sống tá túc trong những ngày năm đồng. Bây giờ việc tôi làm là các con tôi và tất cả người tôi phải làm việc hết để mà đóng thuế cho chính phủ. Ở xứ này tôi nói là có hai cái không thể tránh được. Một là không thể sống dài được, phải chết. Thứ hai là phải đóng thuế. Hai cái đó. He said that he do appreciate American government and American people to let the Vietnamese refugee come over here, and he said that his family, his sons, children have to study and pay tax. That's it. What do you like to do in your spare time? Những cái thì giờ rảnh rỗi ông làm cái gì? Tôi viết lại những cái chuyện mà tôi đã làm để là cho mấy đứa con tôi nó biết, và để tiếp tục nó làm theo, làm mà đúng nghĩa. Và mỗi khi tôi nói nó làm việc đó, phải làm việc phải nói làm gì là phải có làm đúng theo lẽ phải, mà phải làm một cái công bằng và phải làm bằng sự thật. Đó là ba cái, đó là chân lý và là lẽ phải, công bằng và sự thật. Đó là tôi muốn vậy. In the spare time right now, he's writing. He write the memory for the children, and during the past, and he tried to educate them that they have to work based on equality, fair, and love. Great. Do you have any questions? I'm okay. All right. Tôi cảm ơn quan tâm cái việc này đến đây. Tôi rất tiếc vì đầu óc của nó không vừa bình thường, thì làm tiếng nó nói gì nữa, thầy lại nói không được, thầy thông cảm với tôi. He said that he appreciates you come over here because his own he cannot make clear, so apologize for that. Well, we appreciate you having us. Yeah, thank you very so much. Yeah, thank you.